Đây là mẫu cửa gió khuếch tán dùng trong hệ thống HVAC hiện nay. Thiết kế thẩm mỹ, phù hợp cho căn hộ và văn phòng hiện đại. Chất liệu ABS mang lại trọng lượng nhẹ, khả năng sử dụng bền bỉ trong quá trình sử dụng. Phân phối gió điều, hỗ trợ phân phối luồng khí đồng đều, giúp không gian thông thoáng hơn. Sản phẩm được ứng dụng phổ biến trong hệ thống điều hòa không khí và thông gió dân dụng. Tăng Đa Việt Nam chuyên cung cấp các sản phẩm HVAC chất lượng. Liên hệ ngay để được tư vấn và báo giá chi tiết.